Thu cao cổng. Đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Đúng rồi, con kiến. Con gì đây? Sai rồi. Sai rồi. Giỏi quá, chim đại bàng. Con gì đây? Sai rồi. Sai rồi. Tuyệt vời, con ngựa. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Giỏi quá con. Đây là con gì? Sai rồi. Đúng rồi, con hải cẩu. Đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Giỏi quá, con vịt. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Sai rồi. Giỏi quá con. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Đúng rồi, chim bồ câu. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Sai rồi. Đúng rồi, con cá ngựa. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Giỏi quá con nhện. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Tuyệt vời, con hải mã. Con gì đây? Sai rồi. Sai rồi. Tuyệt vời, con rùa biển. Đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Giỏi quá con cá voi. Con gì đây? Sai rồi. Tuyệt vời, cá đuối.
Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Giỏi quá con dê. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Đúng rồi, con cá mập. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Giỏi quá con khỉ. Đây là con gì? Sai rồi. Tuyệt vời, con ong. Đây là con gì? Đúng rồi, con vẹt. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Giỏi quá con muỗi. Con gì đây? Sai rồi. Sai rồi. Tuyệt vời, con cá sấu. Đố bé đây là con gì? Tuyệt vời, con voi. Con gì đây? Sai rồi. Giỏi quá, con gấu mèo. Sai rồi. Sai rồi. Sai rồi. Giỏi quá con báo. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Tuyệt vời, con cá sấu. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Giỏi quá, chim hoàng yến. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Tuyệt vời, con chuồn chuồn. Đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Tuyệt vời, chim đại bàng. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Sai rồi. Đúng rồi, con gấu. Đây là con gì? Sai rồi. Tuyệt vời, con cừu. Con gì? Sai rồi. Sai rồi. Tuyệt vời, con dê. Đố bé đây là con gì? Sai.
Giỏi quá, sư tử biển. Con gì đây? Sai rồi. Sai rồi. Giỏi quá, con heo. Con gì đây? Sai rồi. Sai rồi. Giỏi quá, con thỏ. Đố bé đây là con gì? Đúng rồi, con trùng. Đố bé đây là con gì? Tuyệt vời, con kiến. Đây là con gì? Sai rồi. Đúng rồi, chuột túi. Đố bé đây là con gì? Sai rồi. Đúng rồi, chim cánh cụt. Đây là con gì? Sai rồi. Đúng rồi, con báo.